Phim cổ trang của Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân có gì làm bạn bị mê mẩn vậy? Giữ Phượng Hành là dự án đánh dấu sự tái hợp của Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh sau thành công của phim Sở Kiều truyện. Bộ phim có nội dung được truyền thể từ tiểu thuyết Ngôn tình bổn vương ở đây của tác giả Cửu Lộ Phi Hương. Dù chưa chính thức phát sóng nhưng Giữ Phượng Hành đã được xếp vào danh sách những phim cổ trang đáng mong đợi nhất. Vậy lý do vì sao mà bộ phim này lại được đánh giá cao đến thế? Nội dung hấp dẫn. Giữ Phượng Hành có nội dung kể về nữ tướng quân ma giới Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh. Sau khi trốn xuống trần gian, cô gặp nạn và được hành chỉ, Lâm Canh Tân, cứu giúp. Về sau, Thẩm Ly đem lòng thầm yêu hành chỉ dù không biết thân phận thật sự của anh. Đến lúc quay lại ma giới, Thẩm Ly mới phát hiện ra chuyện hành chỉ chính là người đã ban mối hôn sự oan nghiệt, khiến cô tức giận đến mức phải từ chối. Từ thời điểm này, mối quan hệ yêu hận đan xen với nhiều tình tiết bi thương xen lẫn hạnh phúc giữa hai nhân vật mới thực sự bắt đầu. Nhiều khán giả cho rằng vai Thẩm Ly trong Giữ Phượng Hành khá giống vai Sở Kiều ở Sở Kiều truyện. Bởi lẽ, ở cả hai bộ phim, Triệu Lệ Dĩnh đều đóng vai nữ nhân tài giỏi. Điều này ít nhiều khiến khán giả tò mò, quan tâm đến bộ phim hơn. Dẫu vậy, vẫn có nhiều người cho rằng Triệu Lệ Dĩnh đang có lựa chọn khá an toàn. Đáng lý ra, với vị trí tiểu hoa đán hàng đầu như cô thì không nên cứ đóng những phim ngôn tình truyền thể. Khán giả cho rằng Triệu Lệ Dĩnh nên thử thách bản thân nhiều hơn trong các vai khó, cần diễn xuất nội tâm có chiều sâu. Triệu Lệ Dĩnh là tâm điểm chú ý. Trước khi đóng Giữ Phượng Hành, Triệu Lệ Dĩnh từng tham gia dự án Hữu Phỉ nhưng không thu về thành tích cao như mong đợi. Liên tiếp sau đó, các bộ phim mà Triệu Lệ Dĩnh tham gia cũng không có số liệu khiến khán giả phải trầm trồ. Vậy nên, với dự án Giữ Phượng Hành lần này, khán giả kỳ vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ làm nên điều đặc biệt gì đó. Ở làng giải trí Hoa ngữ thời điểm hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh đang là ngôi sao nổi tiếng, có quyền lực bậc nhất. Sau khi ly hôn với Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh càng được quan tâm nhiều hơn. Vậy nên, khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong bất cứ dự án nào, tác phẩm ấy cũng nghiễm nhiên được khán giả và truyền thông chú ý. Liên quan đến Giữ Phượng Hành, một sự cố tranh cãi không đáng có đã nổ ra trước khi phim phát sóng. Có lần nọ, ekip sản xuất tung poster có cảnh Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân ngồi trước hiên nhà. Hình ảnh này bị cho là quá giống với concept của tam sinh tam thế thập lý đào hoa. Một số khán giả chỉ trích ekip sản xuất Giữ Phượng Hành cố tình ăn theo bộ phim do Dương Nghịch đóng chính để chiếm spotlight. Vì ngoài đời thực, Triệu Lệ Dĩnh Dương Nghịch thường xuyên bị đặt lên bàn cân so sánh nên vụ tranh cãi đạo nhái hay chỉ là vô tình giống nhau này càng thêm náo nhiệt. Ekip sản xuất khéo léo PR bằng Sở Kiều truyện. Nguồn tin từ các blogger cho biết, đoàn phim Giữ Phượng Hành đã quyết định quay một cảnh có liên quan đến bộ phim đình đám Sở Kiều truyện năm xưa. Cảnh quay đặc biệt này có nội dung xoay quanh việc Triệu Lệ Dĩnh nhảy xuống nước cứu Lâm Canh Tân. Nếu là fan của Sở Kiều truyện thì sẽ nhớ ngay ra chuyện năm xưa. Trong đoạn kết phim, đã từng có cảnh nhân vật của Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân cùng chìm dưới hồ nước. Việc đoàn phim khéo léo đưa tình tiết liên quan đến Sở Kiều truyện vào Giữ Phượng Hành cũng được xem là chiêu PR khôn ngoan, kích thích sự tò mò của khán giả. Dẫu vậy, khi tin đồn này xuất hiện, nhiều khán giả đã bày tỏ sự lo lắng dành cho Triệu Lệ Dĩnh, bởi cô nàng khá gầy gò, mỏng manh, sức khỏe sau khi sinh con lại có đôi ba phần bị ảnh hưởng. Không ít khán giả còn khuyên Triệu Lệ Dĩnh hãy sử dụng thế thân khi quay cảnh nhảy xuống nước này. Nam diễn viên Lâm Canh Tân từng được mệnh danh là con cưng của dòng phim cổ trang. Tuy nhiên sự nghiệp của anh đã trải qua giai đoạn tuột dốc không phanh. Mãi đến khi đóng vai hành chỉ thần quân trong phim Giữ Phượng Hành, danh tiếng của Lâm Canh Tân lại một lần nữa được vực dậy. Nhìn sự nghiệp của Lâm Canh Tân, có thể thấy một kịch bản tốt quan trọng như thế nào đối với một diễn viên. Dù diễn viên có sở hữu ngoại hình hút mắt và kỹ thuật diễn xuất đỉnh cao đến cỡ nào, chọn phải kịch bản tồi thì sự nghiệp của người ấy cũng phải chững lại. Lâm Canh Tân sinh năm 1988, tốt nghiệp Học viện Hí kịch Thượng Hải năm 2007. Anh ghi dấu ấn với khán giả qua các vai diễn trong những bộ phim như Bộ Kinh Tâm, 2011, Vũ Lạc Truyền Kỳ, 2014, Bạn Cùng Bàn, 2014, Sở Kiều truyện, 2017, Tây Du Ký Mối Tình Ngoại truyện 2, 2017, Võ Thần Triệu Tử Long, 2016. Ngay từ khi thủ vai thập tứ AK trong phim Bộ Kinh Tâm năm 2017, Lâm Canh Tân đã trở nên nổi tiếng vượt bậc.
Chiều cao 1,86 m và ngoại hình tuấn tú, thân thiện cùng diễn xuất tốt đưa lại cho nam diễn viên nhiều cơ hội đóng vai chính sau đó. Với Lâm Canh Tân, mỗi vai diễn của anh đều mang lại cảm giác lưu luyến cho người xem, bởi anh chủ yếu thủ vai những chàng trai si tình, tính tình cương trực, thẳng thắn và dũng cảm. Từ thập tứ A Ca trong bộ Kinh Tâm, đến Trương Liệt trong Hiên Viên Kiếm, Thiên Chi Ngân hay cả Lâm Nhất trong Bạn Cùng Bàn. Nam diễn viên sở hữu gương mặt sáng sủa, điển trai, ngũ quan mạnh mẽ nên thường được chuộng cho những vai như vậy. Đặc biệt, vai Vũ Văn Nguyệt trong phim Sở Kiều Truyện kết hợp cùng Triệu Lệ Dĩnh năm 2017 đã mang lại thành công vượt bậc cho Lâm Canh Tân. Sau khi phát sóng, bộ phim đạt thành công vang dội, trở thành phim cổ trang Hoa ngữ được đón nhận nhiều nhất trên toàn cầu của nền tảng YouTube. Năm 25 tuổi, vai diễn trong phim điện ảnh Địch Nhân Kiệt Chi Thần Đô Long Vương đã giúp Lâm Canh Tân có mặt trong bảng đề cử diễn viên mới của giải Kim Tượng Hong Kong, Trung Quốc, lần thứ 33, năm 2018. Đây là một hành động ghi dấu diễn xuất thực lực của anh. Nhưng vụ kiện tụng với công ty quản lý cũ Đường Nhân cũng là một trong những nguyên nhân khiến Lâm Canh Tân mang tiếng vong ân bội nghĩa. Sự nghiệp của anh sau đó cũng ảnh hưởng nặng nề. Từ giai đoạn năm 2020 đến 2022, Lâm Canh Tân chuyển hướng đóng các phim hiện đại như Buổi Gặp Gỡ Đầu Tiên, Phút Chia Ly Cuối Cùng, Nữ Hoàng Mặc Cả, Hãy Gọi Tôi Là Tổng Giám Đốc. Tuy nhiên tất cả đều thất bại về rating, khiến tên tuổi anh trượt dốc. Màn hồi sinh ngoạn mục của Lâm Canh Tân nhờ mối lương duyên đặc biệt với Triệu Lệ Dĩnh. Tưởng rằng Lâm Canh Tân đã chấm dứt sự nghiệp nhưng anh lại có bước chuyển mình ngoạn mục sau khi giữ Phượng Hành lên sóng. Dù tác phẩm bị gọi là phim ngôn tình tuổi trung niên, bởi bộ đôi nam nữ chính không còn vẻ thơ ngây của thiếu nam thiếu nữ trẻ tuổi, bộ phim vẫn mau chóng lên top vì màn tương tác quá ngọt ngào giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh. Mới đây, đoạn clip phỏng vấn của Lâm Canh Tân với truyền thông được cộng đồng mạng chia sẻ lại. Nam diễn viên thừa nhận chính bởi Triệu Lệ Dĩnh tham gia nên anh mới đồng ý xuất hiện trong Sở Kiều Truyện và giữ Phượng Hành. Lâm Canh Tân cho biết anh vốn không quá hứng thú khi nhận được kịch bản của Sở Kiều Truyện nhưng anh đã ngay lập tức đồng ý tham gia khi biết tin Triệu Lệ Dĩnh sẽ thủ vai nữ chính. Vì từng xem khá nhiều phim của Triệu Lệ Dĩnh, biết cô là người nghiêm túc với diễn xuất, tài năng và rất chuyên nghiệp nên Lâm Canh Tân muốn thử làm việc chung với nữ diễn viên. 7 năm sau, Lâm Canh Tân chia sẻ mặc dù chưa đọc kịch bản giữ Phượng Hành nhưng anh đã đồng ý tham gia ngay khi được mời đóng khi biết tin tái hợp cùng Triệu Lệ Dĩnh. Có thể thấy quyết định của Lâm Canh Tân là đúng đắn khi cả hai bộ phim anh hợp tác cùng nữ diễn viên họ Triệu đều đạt thành tích khủng. Diễn viên 36 tuổi có nét lạnh lùng của Hành Chỉ Thần Quân khi bảo vệ tam giới, nhưng lại rất dịu dàng và thậm chí hơi nghịch ngợm bên cạnh nàng Thẩm Ly của mình. Và cuộc đời rẽ bước ngoặt khi thần thượng cổ gặp chim phượng hoàng Thẩm Ly trong một khu chợ. Những nét diễn đa dạng như ân cần, hài hước, cương quyết, đều được Lâm Canh Tân diễn tả trọn vẹn. Sự kết hợp ăn ý với Triệu Lệ Dĩnh cũng là một yếu tố quan trọng góp phần vào thành công của giữ Phượng Hành. Hai diễn viên đã tạo nên một cặp đôi màn ảnh đẹp và đầy cảm xúc. Nhiều khán giả còn hài lòng hơn khi xem phần tương tác ngọt ngào trong hậu trường. Bình thường nam diễn viên luôn giữ khoảng cách với bạn diễn nữ, nhưng khi ở bên cạnh Triệu Lệ Dĩnh thì anh khá thoải mái trêu đùa, cũng như chăm sóc cô chu đáo. Trong thời gian phim phát sóng, Lâm Canh Tân còn phát huy cá tính thân thiện, thích tương tác trên mạng xã hội để quảng bá cho phim. Anh thường xuyên livestream nấu ăn khoe tài bếp núc trước giờ chiếu phim bởi Hành Chỉ Thần Quân cũng đã cưa đổ Thẩm Ly nhờ tài nấu nướng như một cách nhắc khéo khán giả nhớ tiếp tục theo dõi bộ phim. Các bình luận của khán giả, bạn diễn trên Weibo cũng được nam diễn viên đọc và đối đáp hài hước. Cặp đôi chính phim giữ Phượng Hành còn nhận được câu hỏi về việc nếu hợp tác lần nữa, cả hai muốn đóng thể loại gì. Họ cho biết sau nhiều lần đóng phim cổ trang thì nếu được, họ muốn thử sức với phim hiện đại hoặc dân quốc. Và sau khi đóng vai những người yêu nhau thì vào vai tình địch của nhau, hay trở thành kẻ thù một mất một còn, cũng sẽ rất thú vị. Câu trả lời này cho thấy Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân rất có thể sẽ tiếp tục tái hợp nếu tìm được kịch bản ưng ý, khiến khán giả thích thú và mong chờ màn bùng nổ tiếp theo của cặp đôi trên màn ảnh Hoa ngữ. Giữ Phượng Hành mở ra mùa xuân thứ hai trong sự nghiệp Lâm Canh Tân. Bộ phim Giữ Phượng Hành đã giúp Lâm Canh Tân lấy lại vị thế của mình trong làng giải trí. Phim cho thấy anh đã vượt qua giai đoạn đen tối nhất, chứng minh sự nghiệp bền bỉ của bản thân, mở ra cho anh nhiều cơ hội mới trong tương lai.
Sau khi phim Giữ Phượng Hành bùng nổ nhiệt độ trên mọi mặt trận, Lâm Canh Tân cũng nhận nhiều hợp đồng quảng cáo và lời mời đóng phim. Gần đây nhất, Lâm Canh Tân được game Vương Giả Vinh Diệu mời hợp tác để cosplay, quảng bá cho nhân vật Đại Tư Mệnh. Đại Tư Mệnh là tướng mới ra hồi cuối tháng 3 năm 2024. Những game như Vương Giả Vinh Diệu luôn mời những ngôi sao đang hot ở Trung Quốc, đặc biệt là những người gây tiếng vang trong phim cổ trang, để hợp tác quảng bá. Đơn cử như cách đây không lâu, Cổ Lực Nha Chát cũng được game này mời quảng bá cho skin hợp tác cùng Bulgari ở Trung Quốc. Việc Lâm Canh Tân được Vương Giả Vinh Diệu mời cosplay nhân vật và quảng bá game thể hiện rằng anh đã trở về với đỉnh cao sự nghiệp, được nhãn hàng săn đón.